Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Nguyễn Hà Kim Chi, học lớp 1B, trường tiểu học Đức Tài 3. Mình rất thích tham gia chương trình Doremi mới. Và sau đây mình hát bài Bé Yêu Biển Lắm. Xin mời các bạn cùng nghe. Biển to quá, bé chẳng dám cắm đầu. Biển xanh ngát, bên bờ cát trắng phau. Bé nghịch cát, say bao ngôi